Đài Loan muốn thành pháo đài biển ngăn Trung Quốc thôn tính Thái Bình Dương, Bắc Kinh phản ứng gắt. Lời cảnh báo muộn màng của CIA không kịp ngăn 10 dân thường thiệt mạng oan uổng. Trung tâm tị nạn hay nhà tù, tranh cãi về nơi ở mới của vạn người di cư ở Hy Lạp. Dinh thự của tỷ phú Google bị thiêu rụi bí ẩn. Nghiên cứu cho thấy hiệu quả ngăn nhập viện của Moderna cao hơn Pfizer sau 4 tháng. Ấn Độ tiêm 22 triệu liều vaccine trong ngày mừng sinh nhật Thủ tướng. Tất cả sẽ có trong bản tin đặc biệt cập nhật những tin tức nóng nhất trên kênh FBNC. Quân Giải phóng Nhân dân Trung Quốc PLA tập trận quy mô nhằm vào Đài Loan sau khi hòn đảo vừa kết thúc diễn tập Hán Quang và chiến hạm Mỹ lại có lần tuần hành thứ 9 đi qua eo biển vào hôm thứ Sáu. Cụ thể, tàu khu trục mang tên lửa dẫn đường USS Paris tuần hành qua eo biển Đài Loan nhằm chứng minh cam kết của Mỹ đối với một khu vực Ấn Độ Dương-Thái Bình Dương tự do và rộng mở. Theo văn bản của hạm đội 7 thuộc Hải quân Mỹ khẳng định, văn bản nói thêm quân đội Mỹ sẽ tiếp tục các chuyến bay, chuyến tàu và những hoạt động quân sự khác ở nơi mà luật pháp quốc tế cho phép. Đáp lại, Bộ Tư lệnh Miền Đông BOA tuyên bố đã giám sát chặt chẽ hành trình của tàu khu trục USS Paris. Người phát ngôn của Bộ Tư lệnh này khẳng định Mỹ liên tục lặp lại những hành động khiêu khích, chứng tỏ họ là kẻ gây rắc rối lớn nhất cho sự ổn định xuyên eo biển. Tiếp đó, Bộ Tư lệnh Miền Đông thực hiện diễn tập các lực lượng hải quân và không quân vào hôm thứ Sáu ngày 17 tháng 9, huy động tàu tấn công, máy bay cảnh báo sớm và máy bay ném bom. Hạm đội và phi đội này đã tuần hành diễn tập chiến đấu ở vùng biển phía Tây Nam Đài Loan. Bộ Tư lệnh Miền Đông khẳng định các hoạt động diễn tập nhằm tăng cường khả năng phối hợp chiến đấu giữa các lực lượng vũ trang và sẽ tiến hành thường xuyên dựa trên tình hình ở eo biển. Cùng với việc diễn tập rầm rộ, không quân Trung Quốc hôm 17 tháng 9 còn điều 10 máy bay chiến đấu quấy rối vùng nhận dạng phòng không của Đài Loan, trong đó bao gồm 6 tiêm kích J-16, 2 tiêm kích J-11, một máy bay chống ngầm và một máy bay trinh sát điện tử. Các tiêm kích chiến đấu của BOA đã bay sát gần quần đảo Đông Sa do Đài Loan kiểm soát, trong khi 2 chiếc máy bay chống ngầm và trinh sát điện tử thì bay trên eo biển Ba Sĩ, ngăn cách Đài Loan với Philippines. Cơ quan phòng vệ Đài Loan đã giám sát và thực hiện nhiều biện pháp phòng thủ như thường lệ. Động thái của POA diễn ra một ngày sau khi Đài Loan đề xuất gói ngân sách quân sự lên tới 8,7 tỷ đô la trong vòng 5 năm tới. Một trong những khoản chi sẽ là mua thêm tên lửa vì giới chức hòn đảo cảnh báo nhu cầu bức thiết phải nâng cấp kho vũ khí, đối đầu với nguy cơ nghiêm trọng từ người hàng xóm phương Bắc. Viện trưởng Hành pháp viện Tô Trinh Sương khẳng định chính quyền Đài Loan phải cảnh giác cao độ, nghiêm túc hơn nữa với mối hiểm họa từ Bắc Kinh. Ông Tô khẳng định Trung Quốc đang không ngừng âm mưu chống lại chúng ta và cho biết thêm hòn đảo tăng ngân sách quốc phòng là để bảo vệ chủ quyền và an ninh. Viện trưởng Tô kêu gọi Đài Loan không thể buông lỏng, chúng ta phải chuẩn bị mạnh mẽ nhất để chiến tranh không phải xảy ra. Đáp lại, chính phủ Trung Quốc đã chỉ trích gay gắt những phát ngôn của ông Ngô Chiêu Tiếp, lãnh đạo cơ quan ngoại giao của Đài Loan. Hôm thứ Sáu, ông Ngô tuyên bố Đài Loan đã, đang và sẽ là một pháo đài biển vững chãi, ngăn cản Trung Quốc bành trướng thôn tính cả Thái Bình Dương. Văn phòng các vấn đề Đài Loan của Trung Quốc cho rằng phát ngôn của ông Ngô nhằm đánh lừa dư luận, cấu kết và thông đồng với các lực lượng nước ngoài chống đối Trung Quốc. Căng thẳng ở eo biển có vẻ đang ngày càng sục sôi. Ngay sau khi quân đội Mỹ phóng tên lửa Hellfire để chặn đứng chiếc Toyota Corolla màu trắng mà Mỹ tin rằng gây nguy hiểm cho binh sĩ đang di tản khỏi sân bay Kabul, một lời cảnh báo đã phát ra, đó là báo động của cơ quan tình báo trung ương CIA, nói rằng dân thường có mặt tại địa điểm oanh kích theo 3 nguồn tin khác nhau. Thế nhưng tất cả đã quá muộn, lời cảnh báo của CIA hôm 29 tháng 8 được tiếp nhận vài giây sau khi tên lửa đã đánh trúng chiếc Toyota, khiến 10 người thiệt mạng oan uổng. Vài tuần sau đó, quân đội Mỹ khăng khăng nói rằng đòn anh kích đã triệt hạ mục tiêu IS và có lẽ vài dân thường thiệt mạng. Thế nhưng sự thật cuối cùng phơi bày vào hôm thứ Sáu ngày 17 tháng 9 trước sự ngờ vực bao trùm của cánh phóng viên điều tra. Quân đội Mỹ thừa nhận chiếc Toyota không thuộc về phần tử cực đoan ISK như đánh giá ban đầu. Đó là một sai lầm. Tướng Rance McEntee, chỉ huy Bộ Tư lệnh Trung tâm Mỹ, phát biểu một cách thẳng thừng tại Lầu Năm Góc. Chưa rõ quân đội Mỹ sử dụng nguồn tin tình báo nào để phát động đòn oanh kích, chỉ chắc chắn rằng nhiều người ở Kabul lúc này vô cùng đau buồn và tức giận. Theo Reuters ghi nhận, cư dân thủ đô Afghanistan khẳng định Mỹ chỉ xin lỗi suông là không đủ. Hy Lạp hôm 10 đặt an ninh để bảo vệ lợi ích của người tìm kiếm tị nạn, các nhân viên hỗ trợ nhập cư và cộng đồng địa phương. Thế nhưng người tị nạn và các tổ chức bảo vệ họ bày tỏ những trung tâm như ngục tù này sẽ ảnh hưởng sâu sắc đến sức khỏe tinh thần. Với chúng tôi, đây là nhà tù, những người tị nạn sẽ bị giam giữ và điều này được hỗ trợ bởi các nhà lãnh đạo EU. Cần phải dừng lại tình cảnh này, trích lời một lãnh đạo tổ chức hỗ trợ di cư chia sẻ với Reuters.
Trước đó, hàng vạn người di cư đã từ Thổ Nhĩ Kỳ tràn tới Hy Lạp từ năm 2015. Họ tá túc trong các trại tị nạn tạm bợ với đời sống thảm thương và tạo nên cuộc khủng hoảng di cư ở Hy Lạp suốt nhiều năm qua. Các trại tị nạn này trở nên quá đông đúc, điều kiện sống mất vệ sinh, thiếu hụt nghiêm trọng thực phẩm, khiến chính phủ Hy Lạp bị các tổ chức nhân quyền và cả người dân địa phương chỉ trích nặng nề. Đáng chú ý, trại Moria trên đảo Lesbos đã liên tiếp chứng kiến bạo lực, cuối cùng bị thiêu rụi vào năm ngoái. Sau đó, giới chức vội vàng dựng lên các trại tị nạn tạm thời cho hàng ngàn người nhập cư. Hy Lạp nhiều năm qua đã cố gắng giải quyết bài toán nhập cư bằng nhiều biện pháp, đó là dẹp bỏ các trại tị nạn trên 5 hòn đảo, chuyển người di cư về đất liền và chuyển tới các nước châu Âu khác, cũng như trục xuất họ về quê nhà. Trung tâm tị nạn mới khánh thành ở Samos xây từ nguồn quỹ 43 triệu euro của EU, có sức chứa khoảng 3.000 người. Quan chức di cư của EU, Beate Meider cho biết, nơi này cung cấp cho người di cư giường ngủ, nhà vệ sinh, phòng tắm, có thể nói là đảm bảo một nơi tử tế để sống. Và hơn nữa, trung tâm cũng cho giới chức thêm không gian, thời gian để xử lý từng đơn tị nạn một cách nhanh chóng hơn. Chính phủ Hy Lạp thống kê tổng số người tìm kiếm người tị nạn một khi xuất hiện thách thức về địa chính trị. Giới chức Israel hôm 19 tháng 9 bắt thêm 2 người cuối cùng trong số 6 tù nhân Palestine vượt ngục cách đây 2 tuần. Họ đào đường hầm thoát khỏi trại giam được kênh phòng tối đa của Israel, làm xấu mặt lực lượng an ninh nước này nhưng được phía Palestine tán dương. 2 thành viên nhóm phiến quân Hồi giáo Sinha bị bắt giữ trước lúc bình minh, một ngôi nhà ở thuộc thành phố Sinin ở khu vực định cư bờ Tây. Theo Reuters, người Palestine xem 6 phạm nhân vượt ngục như anh hùng, còn Israel xem họ là phần tử bạo lực cực đoan. Tất cả 6 phạm nhân đều bị cáo buộc hoặc nghi ngờ lên kế hoạch và thực hiện tấn công thàn bạo nhằm vào người Israel. Liên quan đến vụ bắt người mới đây, cư dân Palestine ở thành phố Sinin đã đụng độ với binh sĩ Israel lúc rạng sáng. Quân đội Israel thông báo 2 phạm nhân đã đầu hàng sau khi bị bao vây và 2 người Palestine khác cũng bị bắt vì bao che. Tất cả 4 người đang được thẩm vấn. Trong khi đó, người Palestine dự kiến tổ chức biểu tình phản đối ở bờ Tây và Đông Jerusalem đến hết Chủ nhật hôm nay. Haiti là đất nước nghèo nhất Tây Bán Cầu, gần đây lại rơi vào nghèo đói cùng cực sau vụ ám sát tổng thống hồi tháng 7. Thảm họa kép bão lũ và động đất vào tháng 8 khiến hơn 2.000 người thiệt mạng. Vì lẽ đó, hàng chục ngàn người đã bất chấp mọi rủi ro để tìm đường di cư đến Mỹ. Trải qua quãng đường hơn 3.000 cây số, giờ đây khoảng 10.000 người Haiti tập trung bên dưới cây cầu quốc tế Del Rio, nối giữa bang Texas, Hoa Kỳ và Mexico. Trước mắt họ là giấc mơ về một cuộc sống mới tươi đẹp hơn, sau lưng họ là một hành trình quá đỗi gian nan, nguy hiểm và một cuộc sống bất ổn kéo dài. Nhưng hiện tại mới là thực trạng tàn nhẫn nhất, 10.000 người di cư này đã bị mắc kẹt ở Texas, họ đói khát, chen chúc, kiệt sức và tuyệt vọng dưới cái nóng thiêu đốt hơn 38 độ C. Nhằm giải quyết cuộc khủng hoảng này, giới chức Mỹ đã chuyển 2.000 người đến các trung tâm xử lý vấn đề tị nạn vào hôm thứ Sáu. Đồng thời, Bộ An ninh Nội địa Mỹ đang đẩy nhanh các chuyến bay trục xuất người di cư về nước trong vòng 3 ngày tới. Bộ An ninh Nội địa khẳng định đang làm việc với các nước như Haiti, Brazil và Chile để trả về người nhập cư. Song song đó, Cục Hải quan và Biên phòng Hoa Kỳ cũng cử thêm 400 nhân viên đến thành phố Del Rio nhằm giải quyết khủng hoảng. Từ thứ Sáu, cơn sóng thần di cư đã nhấn chìm thành phố, khiến một hải cảng bị đóng cửa và giao thông phải chuyển hướng ở thành phố Eagle Pass, bang Texas. Vượt qua 3.000 cây số đến Texas, thế nhưng cây cầu Del Rio chỉ có thể cung cấp cho người di cư mái che đầu trong vài ngày ngắn ngủi. Hầu hết họ không thể vượt qua cây cầu này đến xứ sở cờ hoa. Khoảng 2.000 người hoạt động vì quyền lợi động vật đã tuần hành xung quanh trường đấu bò Las Ventas của Tây Ban Nha vào hôm 18 tháng 9, kêu gọi chính phủ ra lệnh cấm đấu bò tót. Môn thể thao này là một dấu ấn đậm nét trong nền văn hóa Tây Ban Nha. Thế nhưng đối diện nhiều khó khăn trong 2 thập kỷ qua, các sự kiện đấu bò vẫn thu hút rất đông du khách. Nhưng công chúng trong nước ngày càng ít quan tâm, thậm chí phản đối. Người biểu tình Vega, 41 tuổi cho biết anh không nghĩ đấu bò tót có thể đại diện cho nền văn hóa Tây Ban Nha thêm nữa. Điều đó không tự nhiên và không hợp thời. Vega nói, sau đó hô vang khẩu hiệu chấm dứt đấu bò cùng với đám đông tuần hành. Theo khảo sát của Electromania vào năm 2020, khoảng 47% người Tây Ban Nha ủng hộ quy định cấm đấu bò, chưa tới 17% phản đối việc cấm, khoảng 37% nói rằng họ phản đối đấu bò nhưng cũng không ủng hộ việc cấm. Căn nhà trị giá nhiều triệu đô của tỷ phú Google Larry Page đã bị thiêu rụi vào cuối tuần trước. Trên thực tế, nhà đồng sáng lập Google có rất nhiều bất động sản dùng để cho thuê hoặc cho bà con ở nhờ, còn vị tỷ phú và gia đình đang hưởng thụ cuộc sống ở Fiji. Theo báo New York Post, căn nhà ở Palo Alto bốc hỏa từ phía sau đó lan xuống tầng hầm. Nguyên nhân vụ cháy vẫn là một bí ẩn. Hàng xóm nói rằng căn nhà vốn được khoảng 6 đến 10 nhân viên Google sử dụng như văn phòng làm việc bí mật. Tỷ phú Page cũng sở hữu rất nhiều căn nhà trong khu phố.
Vaccine COVID-19 của hãng Pfizer sẽ giảm nhẹ hiệu quả ngăn ngừa nhập viện sau 4 tháng, trong khi hiệu quả của vaccine Moderna vẫn ổn định. Đó là theo một nghiên cứu mới công bố ở Mỹ dựa trên phân tích số liệu từ 21 bệnh viện khắp 18 tiểu bang. Nghiên cứu còn nói, 2 liều vaccine của Pfizer hoặc Moderna giúp ngăn ngừa nhập viện tốt hơn so với vaccine 1 liều tiêm của Johnson Johnson. Mặt khác, sau 4 tháng kể từ khi chích liều vaccine thứ hai, hiệu quả ngăn chặn nhập viện của Moderna đạt 92%, của Pfizer là 77% và của Johnson Johnson là 68%. Nghiên cứu được Trung tâm Kiểm soát Phòng ngừa Dịch bệnh Mỹ CDC công bố hôm thứ Sáu, có thể thúc đẩy một cuộc tranh luận mới rằng liệu Mỹ có nên tiêm liều vaccine bổ sung hay không. Israel và Vương quốc Anh đang thực hiện việc này, có thể Mỹ sẽ quan sát và đánh giá mức độ hiệu quả. Hiện Mỹ đang đối phó với đợt bùng phát dịch mới do biến chủng Delta lây lan rất mạnh ở những người chưa tiêm phòng và tình trạng người đã tiêm vaccine nhưng bị nhiễm đột phá cũng tăng lên. Ngoài ra, các nhà nghiên cứu lưu ý, vaccine Pfizer và Moderna đều sử dụng công nghệ mRNA, nhưng hiệu quả chênh lệch có thể là do khoảng cách giữa hai liều tiêm. Tại Mỹ, khoảng cách giữa hai liều tiêm Pfizer là 3 tuần, còn Moderna là 4 tuần. Mặt khác, nghiên cứu cũng tồn tại nhiều hạn chế, ví dụ như số lượng người được tiêm Johnson Johnson ít hơn so với người tiêm hai loại vaccine kia. Một vài nghiên cứu trước đây phát hiện kháng thể được tạo ra sau khi tiêm Moderna dường như cao hơn so với tiêm Pfizer, tuy nhiên cũng chưa rõ kháng thể có phải là yếu tố quan trọng nhất giúp tạo miễn dịch lâu dài hay không. Ấn Độ đang tăng tốc tiêm chủng. Hôm thứ Sáu, nhân ngày sinh nhật thứ 71 của Thủ tướng Narendra Modi, Ấn Độ đã tiêm hơn 22 triệu liều vaccine từ sáng sớm đến 9 giờ tối. Ông Modi viết trên Twitter, mỗi người dân Ấn Độ sẽ tự hào về kỷ lục tiêm chủng của ngày hôm nay. Thủ tướng cũng cảm ơn sự đóng góp của y bác sĩ và nhân viên y tế tuyến đầu. Bộ Y tế Ấn Độ cho biết vào chiều thứ Năm, khoảng 62% trong số 940 triệu người trưởng thành đã nhận ít nhất một liều vaccine và 20% trong số đó đã tiêm phòng đầy đủ. Ấn Độ cấp phép sử dụng khẩn cấp 6 loại vaccine, đó là Covishield, tên gọi khác của AstraZeneca ở Ấn Độ, được sản xuất nội địa bởi Viện Huyết Thanh Ấn Độ. 2 loại vaccine phát triển trong nước là Covaxin và JCOVD, vaccine Sputnik V của Nga và vaccine Moderna và Johnson Johnson của Mỹ. Chính phủ chủ yếu dựa vào Covishield và Covaxin sản xuất trong nước để đẩy nhanh tiêm phòng cho toàn bộ người dân trưởng thành, đặt mục tiêu hoàn tất vào tháng 12. Ấn Độ là nước chịu ảnh hưởng nặng nề thứ nhì thế giới trong đại dịch, với hơn 33 triệu ca nhiễm, bao gồm 340.000 người đang dương tính. Giới chức đang lo ngại mùa lễ hội từ tháng 10 đến tháng 12 sẽ tạo nên một đợt bùng phát dịch mới. Vì vậy, chính phủ khuyến nghị người dân đeo khẩu trang, duy trì giãn cách xã hội, tránh tụ tập tại các sự kiện đông đúc. Thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin nóng ngày hôm nay. Chúng tôi sẽ tiếp tục cập nhật những sự kiện quốc tế mới nhất trong bản tin nóng phát sóng vào 15 giờ 30 phút hàng ngày trên kênh FBNC. Mời quý vị quan tâm đón theo dõi.